Chưa không? Từ từ. À, ngược cái linh. Mày ôi lỗi phải con đặt mặt nghe thấy bị cái hai tầng này con con phá mình phá lên được cái đợi con phá tầng luôn lắm tật mà hai tật hơi trong cam đó là cho mình cho con đây bây giờ lại đi thôi cái này cái đâu đi tầng cái này anh lên lại đi giả đi qua hàng tay ông nên mặc luôn rồi thôi. Con đi. Akurat. Oh. Tembok, tarik ya. Kesana.
ស្រះហ្នឹងឡើងស្រះទឹកហ្នឹងគឺទឹកមួយដែរឡើងពេល đào thì có đất này một cây mình lên trên cây ông ôn đây là châu sát tôm chỗ này các tội người đi này San tirum ong chật phong Rốt này nữ ong có thông San túc rôn đom nhóm áo ra Áo khai xiêm ri Chữ cho vị nhiên snai ha Nữ khá bài brang brang Ngày tai bàn chưa vô mất từ 15 ngực mấy rục hiếm ơi bông lô Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những kia ngon vì hai với nhà lớn lọc cầu áo cha chặt snai của ta nứt mi ta có chất đại bóng small bất ớt rê bay tranh